Rất vui được gặp lại quý vị trong phần 2 của câu chuyện kinh doanh ngày hôm nay và chúng ta sẽ trở lại với cuộc trò chuyện cùng ông Oliver De Beyser. Hi, welcome back. Thank you. Yeah. To continue with what we discussed in the first part, it is seeable that the most concerned problem in developing gypsum market in Vietnam is to change the consumer mindset. But before talking about how to change consumer mindset, would you please share the advantages and disadvantages of using plasterboard compared to normal brick? Okay, so the first advantage of plasterboard is that it is 10 times lighter than the bricks. So for the installation inside a building, it will change a lot of things in the structure of the building itself. Second thing is that the time to install plasterboard, it's 3 times quicker than the bricks. So for a contractor, for an installer, it will save a lot of time. Third thing is that in terms of acoustic, in terms of thermal insulation, it's also much better than the bricks. So for the environment of people, it's much better. And finally, the last thing is that the plasterboard is recyclable. It's a material that you can use and reuse for life. So it is unique. Okay, thank you very much. As far as I noticed, many companies have recommended plasterboard thanks to its environment friendliness. Could you please clarify? A brick is what? A brick is some clay that you are taking from a good piece of land and that you are going to mold and you are going to cook at a very high temperature. So it is energy consuming and it is taking good material, good land that where you could have agriculture. And it is not a material that is recyclable. Compared to that, the gypsum is a raw material that it's a stone at the beginning that you are crushing, you are removing the water out of it, and you are forming a board with the slurry made out of this gypsum powder. This gypsum powder, once it is made as a board, you can recycle it, you can put it back into machines to recycle it for life and for life. So clearly, it is the best known material that can be recyclable eternally. Theo đánh giá của ông Phan Đức Nhạn, Phó Giám đốc Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, tấm thạch cao chính là một trong những giải pháp thay thế vật liệu nung được lựa chọn nhiều nhất hiện nay. Về giải pháp thay thế thì có nhiều sự chọn lựa. Tuy nhiên, cái vấn đề sử dụng tấm thạch cao để thay thế vật liệu truyền thống là một trong những cái hướng chọn vừa đảm bảo được phát triển bền vững môi trường, vừa tiết kiệm tài nguyên, nhưng mà vừa tạo một cái quy trình mới, một cái công nghệ mới trong quá trình tạo dựng những cái ngôi nhà cho chúng ta ở sử dụng. Cho nên tấm thạch cao thực chất nó đã đi vào với cái tốc độ rất nhanh trong cuộc sống. Hiện nay, giải pháp vật liệu nhẹ không nung như tường thạch cao được sử dụng rất phổ biến trên thế giới. Tại Việt Nam, tường thạch cao Gyprock của Saint-Gobain đã có mặt ở nhiều công trình hiện đại nhưng chưa phổ biến trong xây dựng, vì người sử dụng vẫn chưa rõ các tính năng và lo ngại về khả năng của tường thạch cao so với tường gạch truyền thống. Tuy nhiên, những lo ngại trên sẽ không còn nếu chúng ta có kiến thức đúng về thạch cao. Hơn nữa, sự ra đời của thông tư 09/12/TT-BSD của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Xây dựng quy định tỷ lệ bắt buộc của vật liệu không nung từ 15 tháng 1 năm 2013 là minh chứng cho thấy tường thạch cao đang là giải pháp tốt hơn tường gạch. Theo Saint-Gobain, việc sử dụng tường thạch cao mang lại 4 hiệu quả chính, bao gồm hiệu quả về thiết kế, sử dụng, thi công và kinh tế. Cụ thể về hiệu quả thiết kế, tường thạch cao Gyprock là công cụ đắc lực cho kiến trúc sư trong quá trình thiết kế, với nhiều ưu điểm ít thấy ở tường gạch như nhẹ, hiệu quả cách âm, cách nhiệt cao, dễ sử dụng, thân thiện với môi trường và đặc biệt là rất dễ dàng tạo hình, linh hoạt trong thiết kế với tính thẩm mỹ cao. Về hiệu quả sử dụng, với nguyên lý cách âm kết cấu rỗng, tường thạch cao Gyprock có khả năng cách âm cao hơn mọi loại tường khác cùng độ dày. Về hiệu quả thi công, tốc độ thi công nhanh do quy trình đơn giản. Một thợ có thể thi công từ 15 tới 25 m2 thạch cao một ngày, gấp 3 lần tốc độ thi công tường gạch. Ngoài ra thi công hoàn toàn không dùng nước, nên công trường thi công rất sạch sẽ. Tường thạch cao Gyprock có cấu tạo rỗng, thuận tiện cho việc lắp đặt các hệ thống kỹ thuật và điện nước bên trong. Không phải đục đẽo, chớp vá. Khi hoàn thành, bề mặt tường thạch cao rất bằng phẳng, không phát sinh các vết rạn nứt chân chim thường thấy khi tô vữa trên bề mặt tường gạch. Cuối cùng, về mặt kinh tế, theo nghiên cứu của công ty tư vấn quản lý Manhart, cho một công trình chung cư 25 tầng có định mức vốn đầu tư ban đầu là 492 tỷ, chứng minh các ưu điểm ưu việt của tường thạch cao Gyprock. Nhẹ hơn 10 lần so với tường gạch nung, hơn 3 lần so với tường bê tông nhẹ, kết cấu nhẹ và sàn mỏng, cần hệ thống cọc ít tốn kém hơn.
Trở lại với thông tư 09/2012 của Bộ Xây dựng, thông tư này cũng quy định rõ các công trình xây dựng từ 9 tầng trở lên không phân biệt nguồn vốn từ ngày 15 tháng 1 năm 2013 đến năm 2015 phải sử dụng tối thiểu 30% và sau năm 2015 phải sử dụng tối thiểu 50% vật liệu xây không nung loại nhẹ, trong đó có tường thạch cao. Từ khi được ban hành đến nay, các cơ quan quản lý nhà nước đã từng bước áp dụng các lộ trình cụ thể để các loại vật liệu không nung, trong đó có thạch cao, được ứng dụng rộng rãi hơn. Thực ra nhà nước đã giải quyết cái bài toán có từng cái lộ trình từng bước. Bước đầu tiên là định hướng, tuyên truyền giải pháp cho nhân dân, cho những nhà đầu tư thấy được cái hiệu quả của công việc thay thế này. Để họ thấy rằng họ có trách nhiệm trong cái công cuộc thay đổi này. Sau khi định hướng rồi thì nhà nước phải tạo những cái khung pháp lý để đi kèm theo. Khung pháp lý là gì? Ví dụ cái thông tư 09 của Bộ Xây dựng nêu về vấn đề này, vấn đề chung của việc thay thế này, nhưng nêu rất là rõ cái lộ trình của nó để mà thay thế. Chúng ta cũng đã tổ chức nhiều cái hội thảo, hội nghị để bàn về vấn đề này. Và như vậy cũng chưa đủ. Chúng ta cần có cái giải pháp kèm theo nữa là cái chế tài. Thực ra có cái nghị định của chính phủ về xử phạt quá trình thực hiện không nghiêm túc, không đúng theo quy định pháp luật, cũng đã được nhắc đến, đã được thực thi. Tôi tin rằng một cái quá trình chuyển từ cái nhận thức đến việc thực hiện, đến việc quản lý, thậm chí có cái chế tài, đó là cái bước tốt nhất để mình dẫn đến cái việc là sử dụng hiệu quả cái vật liệu thay thế cho vật liệu nung, đó là tấm thạch cao. Thực chất là một trong những giải pháp rất là tốt để thực hiện việc này. Nowadays, concrete unburned brick has been more popular thanks to its also environment friendliness. So do you think that unburned brick will be gypsum's competitive product? You are speaking of lightweight concrete blocks, what we call lightweight concrete blocks in the market. First of all, lightweight concrete blocks cannot be used in the ceiling. So clearly we are not competing for ceiling. So maybe we are competing for the walls. For the walls, I will say that today we are doing the same work. That means it's to try to change the habits of construction. So that's where we are not really competing today. Maybe in the future we will be competing. But today our competitor is the brick. And that's what we are trying with the support of the construction department and the Ministry of Construction. We are trying to change those habits. And in that sense, we are not competing. Finally, I will say that lightweight concrete block, it's not a recyclable product, as we said before. So we are not competing on that field. Okay, it is true that in order to make plaster possess many strong points that, as you mentioned, the important factor should be on product's quality. So what are quality standards that Saint-Gobain is focusing on when it comes to improving quality standard? So first of all, we are a company backed up by a group which is 350 years old. So we have a lot of expertise in our group. Second, we are in the gypsum industry for 100 years. So again, we are bringing all this expertise into the products we are manufacturing in Vietnam. Then, clearly, as an international company, we are following all the international standards, such as ASTM or EN. And in addition, we are also clearly using the TCVN standard, which is the Vietnamese standard. Okay, talking about TCVN, what is the importance and the meaning of that standard toward the benefit of the consumer and the product in general? I will say that in many countries, people will believe that the local standard, it's a lower quality standard than international standards in order to facilitate the promotion of local products. In Vietnam, it's completely the opposite. In Vietnam, the TCVN, the Vietnamese standard, is asking higher performance than the international requirements. And especially here, they are taking into consideration that Vietnam has some particularity, is that Vietnam, you are in a high humid country, and then you have to take this into account. So the testing that we have to do in Vietnam has to take into account that there is a high humid country, so which is much better for the consumers. Thank you very much, and we'll get back after a short break again. Kính thưa quý vị, chúng ta vừa theo dõi phần 2 của chương trình Câu chuyện Kinh doanh nói về
việc phát huy lợi thế của sản phẩm trần và vách thạch cao. Và chúng ta sẽ nghỉ ngơi trong giây lát rồi sẽ quay trở lại với cuộc trò chuyện cùng ông Oliver.